Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Ở clip trước thì mình đã có dịp chia sẻ cùng các bạn cái cây đèn rất là tuyệt vời này của mình, Firefly Rode 66 Gen 2. Rode 66 Gen 2 là một cái cây đèn pin rất là đẹp các bạn, cái thiết kế rất là đẹp và nó cũng sử dụng cái chất liệu nhôm 7075. Cái chất liệu này thì rất ít được sử dụng trên đèn pin các bạn. Cái chất liệu nhôm này thì nó cứng hơn cái nhôm 6061 khá là nhiều. Và cái điểm thứ hai nữa thì mình cũng rất là thích cái thấu kính phụ này của đèn các bạn. Đây là một cái thấu kính cho cái khả năng chiếu xa hơn. Còn cái thấu kính này các bạn thì nó phù hợp cho cái việc quay phim nên là mình thường sử dụng cái thấu kính này. Một cái đèn rất là hiếm hoi được trang bị hai cái thấu kính các bạn. Firefly Rode 66 Gen 2 thì có rất là nhiều những cái điểm tuyệt vời mình đã chia sẻ cùng các bạn ở clip trước rồi. Ngày hôm nay thì mình sẽ gửi tới các bạn cái clip mở bên trong của Firefly Rode 66 Gen 2 ra. Thì hy vọng qua cái clip này các bạn có thể nhìn kỹ hơn cái độ hoàn thiện của Rode 66 Gen 2 và các bạn có thể lựa chọn cho mình cái chiếc đèn pin nó phù hợp với nhu cầu sử dụng. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Để mở đèn thì đầu tiên là các bạn sẽ cần phải tháo pin ra trước nha các bạn. Đây là pin các bạn. Mình không có pin lồi, bởi vậy thì mình sử dụng mấy cái pin mình hàn cái đầu nó vào. Sau đó chúng ta sẽ tháo cái này ra. Đây là cái thấu kính các bạn. Bỏ nó qua một bên. Đây là cái mạch AUX của đèn. Bây giờ chúng ta sẽ xả cái mạch AUX này ra trước nha. Ở đây thì chúng ta còn có mấy cái con ốc nhỏ các bạn. Bây giờ mình sẽ tháo mấy con ốc này ra nha. Ốc ở trên Rode 66 Gen 2 cũng rất là xịn các bạn. Cái ốc này là nó không có nam châm luôn các bạn. Đây này. Ốc bằng lốc ra các bạn, không có nam châm. Bây giờ chúng ta sẽ nhấc cái mạch AUX này ra trước các bạn. Đó, rất là đơn giản đúng không các bạn? Rode 66 này, BLS Lexel phiên bản 3.1 các bạn. Đây là 12 chiếc nét của Rode 66 Gen 2 các bạn. Cái phiên bản của mình là cái nét SST20 có cái nhiệt độ màu là 4000K. Mình thích sử dụng cái led này vì mình thi thoảng mình có quay phim vào buổi tối đó. Cái led này cái độ hoàn màu nó cao thì cái clip cái hình ảnh nó mới trung thực các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ xả tiếp mấy cái mối hàn đây ra nhé. Các bạn lưu ý nha, cái mối hàn này cái dây màu xám thì nó là dây dương, lát nữa chúng ta nhớ còn lắp vào. Cái dây màu xanh ra trời đó thì là cái cực âm của pin. Ở đằng sau này cũng có ốc các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cần tháo lốt hai con ốc này ra. Bây giờ thì chúng ta sẽ cần làm nóng đầu đèn để làm chảy cái keo đây ra các bạn. Hầu hết thì các cái đèn họ đều có cái keo ở đây để giữ cái mạch này nó chắc các bạn. Mình thường sử dụng cái máy hàn khò các bạn. Hàn khò 2 trong 1 đây này. Thì ở clip sau mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái chiếc máy này nha. Còn cách đơn giản hơn thì các bạn có thể dùng máy sấy tóc các bạn. Bây giờ mình sẽ làm một máy sấy tóc để cho bạn coi nha, cho nó thân thiện. Bạn nào cũng có máy sấy tóc ở nhà. Đây mình có máy sấy tóc đây các bạn. Các bạn phải sử dụng một máy sấy tóc có công suất lớn lớn một chút nha. Mình sẽ thổi hơi nóng vào đây. Các bạn có thể thấy là chúng ta chỉ cần dùng máy sấy tóc có công suất lớn, chúng ta sấy một lúc thì đầu đèn rất là nóng. Bây giờ các bạn sẽ cần phải sử dụng găng tay nhé để tránh nó bỏng tay.
Có găng tay ở đây này. Sau đó các bạn sẽ nhấc cái mạch này lên. Đó, nó xoay là được rồi các bạn. Ấn từ trên xuống dưới vì là đây nó có hai cái dây rất là cứng các bạn. Ok rồi các bạn. Đây này, các bạn có thể nhìn thấy này, có keo dán ở trên mạch này các bạn. Đó, đèn nào nó cũng vậy thôi. Thường thì người ta sẽ dán một cái lớp keo ở trên đèn để cho nó chắc hơn các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn kỹ hơn cái mạch của rốt 66 Gen 2 các bạn. Các bạn thấy không? Ở đây thì chúng ta có xem nào, 12 con chip 7135 nha các bạn. Vì là chúng ta có 12 led mà thì nó sẽ thường là 12 con chip 7135 để điều khiển, để cung cấp cái điện áp cho từng cái con nét đấy các bạn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 cái. 14 nét các bạn. Có lẽ là hai cái con chip 7135 thì nó sử dụng cho những cái đèn AUX các bạn. 14 cái luôn. Đây là cái chip điều khiển này các bạn. Đây nữa, hai con chip chính. Các bạn có thể thấy cái mạch của rốt 66 Gen 2 làm rất là đẹp các bạn. Ok luôn đấy. Rất là gọn gàng các bạn. Rất là chất lượng các bạn. Cái giá thành của rốt 66 Gen 2 ở cái thời điểm hiện tại thì nó cũng khá là tốt. Thì lát mình sẽ để link và cái mã giảm giá ở bên dưới phần mô tả của clip để các bạn có thể theo dõi nha. Đây là cái nét của đèn thì các bạn có thể thấy này, cái keo tản nhiệt nó còn nổi lên này các bạn, rất là nhiều keo tản nhiệt luôn. Mình sẽ không nhấc cái này lên nữa vì nó không có gì cả, nó chỉ là cái mạch nét thôi. Tìm mãi thì cũng có một cái điểm để chê ở trên rốt 66 Gen 2 các bạn. Các bạn có thể thấy này, những cái led này này, nó làm ở đây nó mỏng quá các bạn, gần cái viền quá. Mình sợ là nó không chắc chắn thôi, chứ còn đâu thì nó vẫn hoạt động ok các bạn. Rất là đẹp đúng không các bạn? Bây giờ thì chỉ việc hàn lại thôi các bạn. Hàn lại thì nó cũng khá là đơn giản thôi. Chúng ta tháo phần nào ra trước thì chúng ta sẽ lắp vào sau, và cái nào sau thì chúng ta sẽ lắp vào trước. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái chiếc đèn pin nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.